Hello các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với nội dung tiếp theo của mình. Hôm nay mình sẽ làm một cái chủ đề mà gần đây này các bạn hỏi rất là nhiều. Vừa rồi thì có một cái video mà có một chú đang cho chăn ăn đúng không? Xong rồi bị một con chăn táp thẳng vào mặt. Thì xem qua video thì cái tỷ lệ con chăn với lại chú thì con chăn nó nặng khoảng tầm 5-60 kg. Thì đối với cái trọng lượng này ấy, đó là cái trọng lượng mà rất là nguy hiểm đối với con người rồi ha. Thì như các bạn biết thì chăn có thể nuốt được một cái khối lượng to hơn khối lượng cơ thể của mình. Thì với một con chăn mà nặng 5-60 kg như thế này, nếu trong điều kiện tự nhiên, nếu trong điều kiện lý tưởng thì con chăn sẽ nuốt được một con vật có trọng lượng khoảng 20-30 kg. Đó là đối với trọng lượng bình thường, một bữa ăn bình thường. Còn nếu mà đối với một cái bữa ăn mà con chăn nó sẽ cố gắng nó nuốt những con mồi lớn ấy, trong tự nhiên thì cái việc mà săn được những con mồi nó không hề đơn giản. Và cái việc mà lựa chọn cái kích thước của con mồi đối với một con chăn thì nó sẽ khó khăn hơn. Vì vậy nên nếu ở trong môi trường tự nhiên thì chăn nó sẽ ăn những cái con mồi mà nó lớn hơn cái sức ăn của nó rất là nhiều. Vì vậy nên là bạn của mình á, nuôi chăn ở An Giang, anh nuôi rất là nhiều chăn, nhưng mà anh có một cái nguyên tắc, đó là khi mà chăn mà lớn hơn khoảng tầm 50 kg thì anh sẽ cho ăn ít lại để chăn nó không quá lớn. Vì anh chăm sóc một mình trong trại chăn, và nếu mà có xảy ra một cái sự cố gì đấy thì một mình anh không thể nào mà xoay sở được với một con chăn có trọng lượng khoảng 7-80 kg. Thì đó là các cái định mức cho cái khối lượng của con chăn. Khi mà anh ấy muốn làm việc an toàn thì anh ấy sẽ cho ra những cái định mức để mà không có những cái sự cố ngoài ý muốn mà mình không thể nào mình xử lý được. Thì hôm nay mình sẽ cho các bạn xem cái nội dung của cái video mà được đăng tải trên internet, và mình sẽ phân tích cái tai nạn, cái sự cố này nó xảy ra trong trường hợp nào và làm thế nào để phòng tránh một con chăn khi mà con chăn tấn công mình, và khi mà đã tấn công rồi thì làm sao để mà xử lý được cái sự cố phức tạp đó ha. Thì bây giờ mời các bạn xem cái nội dung. Thì như các bạn thấy đó, chú đang ngồi trước một cái thùng đựng chăn. Mình không biết là chú là người nuôi nhốt hay là chú là người mua con chăn này về để mà nấu cao hay để có mục đích gì. Nhưng mà nếu mà là một người đã nuôi nhốt con chăn này lâu rồi ấy, hoặc là chú có kỹ năng làm việc với các loại động vật hoang dã mà đã được thuần hóa như thế này, thì chú sẽ giữ một cái khoảng cách an toàn hơn. Còn đây là chú tiếp xúc rất là gần. Khi mà chú mở cái cửa của cái chuồng chăn ra thì con chăn chỉ cách mặt chú khoảng tầm 60 cho đến 70 cm thôi. Thì cái khoảng cách này đối với một con chăn mà đang đói, đang háu mồi hoặc là đang bị đe dọa, thì cái khoảng cách này là cái khoảng cách lý tưởng để con chăn nó tấn công thẳng vào cái đối tượng mà đang ngồi đằng trước nó. Thì chú đang vi phạm một cái nguyên tắc cơ bản đầu tiên, đó là nguyên tắc khoảng cách an toàn khi mà làm việc với động vật hoang dã. Đó là cái khoảng cách an toàn. Còn cái nguyên tắc thứ hai, khi mà chú cho ăn ấy, thì cái khoảng cách đó khi mà con chăn nó đang đói thì nó sẽ lầm tưởng cái người cho ăn là con mồi, và thế là nó tấn công ra cái hướng mà có nhiệt. Vì như các bạn đã biết thì chăn sẽ nhìn các cái loại động vật khác thông qua hốc nhiệt. Vì vậy nên là cái cảm biến nhiệt của chăn nó sẽ nhìn cơ thể của con người nó giống như là một cái khối nóng vậy đó. Hoặc là các loại động vật khác thì mỗi một cái loại động vật thì nó sẽ có một cái hình dáng, nhưng mà khi mà con chăn nó đang đói ấy, thì nó sẽ không thể phân biệt được đâu là người và đâu là thức ăn. Vì vậy nên là nó sẽ tấn công ra cái phía mà cái người đang cho ăn. Thì chú vi phạm cái thứ hai là cái khoảng cách an toàn khi mà đang cho ăn. Còn cái vấn đề thứ ba đó, tức là chăn nếu mà đang đói thì sẽ rất là háu mồi, và khi mà các bạn mở chuồng chăn ra ấy, thì con chăn nó sẽ ngửi thấy cái mùi thức ăn, và thế là nó sẽ kích thích cái khứu giác của con chăn, và con chăn nó sẽ tấn công theo cái hướng mà có mồi như vậy. Thì ví dụ như bình thường ấy, mình sẽ không làm việc với chuột xong rồi mình đi vào trong khu nuôi chăn hoặc là khu nuôi rắn của mình, tại vì trên người mình nó có mùi chuột này, trên tay có mùi chuột này, và thế là rắn và chăn nó sẽ rất là bị kích thích bởi cái mùi của con chuột mà dính trên tay hoặc là dính trên quần áo của mình như vậy. Thì cái đó nó cũng là một cái yếu tố mà nó gây ra cái sự nguy hiểm, gây ra cái thái độ của con chăn hoặc con rắn khi mà đang làm việc với mình. Thì đó, khi mà các bạn không hiểu nhiều về một cái loài động vật nào đấy thì nó sẽ xảy ra cái tai nạn tương tự. Khi mà hiểu rồi ấy, thì mình sẽ hạn chế được tối đa các cái tai nạn xảy ra. Vậy thì bây giờ trong cái nội dung này ấy, thì nó sẽ có hai ý chính ha. Làm sao để làm việc với chăn rắn an toàn. Như các bạn thấy rồi đó, chú ngồi rất là gần. Vì vậy nên là đối với khoảng cách an toàn khi mà làm việc với chăn rắn á,
thì nó tùy vào cái kích thước và cái trọng lượng của con chăn. Bây giờ mình sẽ lấy cái ví dụ thực tế của chú để mà mình nói cho các bạn biết là cái khoảng cách an toàn của một con chăn là bao nhiêu ha. Thì đối với một con chăn bình thường ấy, cái khoảng cách tấn công của nó là khoảng 1 mét. Đối với các con chăn rừng thì nó có thể hơn nữa, tại vì đối với chăn rừng ấy, khi mà nó bị kích động ấy, thì cái khoảng cách tấn công của chăn nó sẽ lớn hơn là đối với chăn nhà. Tại vì chăn nhà ấy, khi mà nằm ở một khu vực hẹp như vậy ấy, và ăn uống đầy đủ nữa, thì chăn nhà thì cái sức mạnh của bó cơ và khung xương và cái trọng lượng con chăn nhà thường nó sẽ béo hơn chăn rừng, nên là cái khoảng cách tấn công nó sẽ gần hơn. Thì cái khoảng cách an toàn khi mà các bạn nuôi chăn ấy, thì khoảng tầm 1 mét hoặc hơn 1 mét nha. Nếu mà các bạn tiếp xúc khoảng 1 mét ấy, thì chăn nó đã bắt đầu nó táp tới các bạn rồi. Tùy vào chăn béo hay chăn ốm nha. Ví dụ như là con chăn mà sức khỏe nó không tốt thì nó sẽ tấn công được thấp hơn. Đối với chăn khỏe thì nó sẽ tấn công được xa hơn. Vì vậy nên là tùy vào cái thể trạng, thể trọng của con chăn mà mình đang nuôi thì mình phải giữ khoảng cách làm sao cho nó an toàn. Ví dụ như khi mà các bạn cho ăn ấy, các bạn sẽ thấy được cái tốc độ táp này, cái khoảng cách táp của một con chăn mà khi bạn đang nuôi nhốt, thì bạn sẽ biết được là cái con chăn mà bạn đang nuôi nó có thể tấn công được bao nhiêu xa. Vì vậy thì các bạn từ cái nhận định đấy thì các bạn sẽ làm sao để điều chỉnh cái khoảng cách làm việc với chăn rắn làm sao cho nó an toàn. Thì đó là cái ý thứ nhất. Ý thứ hai đó là khi mà các bạn chăm sóc chăn rắn ấy, các bạn nên có một số các cái dụng cụ, ví dụ như là móc. Khi các bạn muốn chuyển chuồng hay các bạn muốn di rời một con chăn hay một con rắn đi sang một cái khu vực khác thì các bạn nên sử dụng móc trước khi các bạn sử dụng tay nha. Tại vì tay của các bạn không biết là nó sẽ dính mùi thức ăn, hay là con chăn nó đang đói, hay là như thế nào đó, thì nó sẽ có những cái phản ứng mà không mong muốn đối với các bạn. Thứ hai là các bạn sẽ sử dụng những cái panh như thế này này. Đây mình có một cái panh này dài khoảng tầm 2, 4, 60cm. Thì đối với cái panh mà dài 60cm này á, thì mình đã gắp và mình cho chăn rắn ăn rất là an toàn rồi ha. Cái khoảng cách này là cái khoảng cách lý tưởng để các bạn có thể chăm sóc chăn rắn rồi. Thì tất cả mọi cái hoạt động tương tác làm việc với rắn hàng ngày của mình ấy, đều thông qua các cái dụng cụ như thế này hết. Mà mình không có sử dụng tay không. Tại vì ấy, thứ nhất là nó sẽ nguy hiểm cho mình. Thứ hai là nó sẽ có các cái nguy cơ liên quan đến ký sinh trùng. Tại vì các bạn biết là khi mà trong một khu vực mà mình nuôi động vật hoang dã đó, hoặc là nuôi các cái động vật ví dụ như là heo, bò, gà hay là các loại động vật khác, thì nó sẽ có ký sinh trùng nằm ở trong chất thải, và chất thải thì nó ở khắp mọi nơi, tại vì đó là khu nuôi nhốt. Vì vậy nên là mình rất là hạn chế sử dụng tay không để mà tương tác với lại các cái vật nuôi của mình. Nếu mà có tương tác thì mình sẽ rửa tay, và mình sẽ không sử dụng tay để mà cầm nắm đồ ăn. Đó là cái thói quen khi mà mình làm việc với động vật hoang dã nhiều, và mình hiểu được cái bản chất của vấn đề, và mình thay đổi luôn cái hành vi của mình trong các cái sinh hoạt hàng ngày. Tuyệt đối mình không có sử dụng tay để mà ăn thức ăn. Tại vì mình biết là cái thời gian mình làm việc với động vật nó rất là nhiều, và mình không biết là cái loại ký sinh trùng gì nó đang nằm ở trong kẽ móng tay hoặc là ở những bộ phận khác trên cơ thể. Vì vậy nên là mình sẽ thông qua một cái dụng cụ, đó là đũa hoặc là muỗng, để mà mình xúc thức ăn. Thì đó là các cái nguy cơ và các cái điều mà các bạn cần phải lưu ý khi mà chăm sóc chăn rắn hoặc là chăm sóc các cái loại động vật hoang dã mà đã được thuần hóa ha. Thì bây giờ ý thứ hai đó, các bạn sẽ hỏi là làm thế nào để mà xử lý khi mà bị một con chăn cắn. Thì giới thiệu các bạn, đây là sọ của một con chăn. Đây là một cái sọ của một con chăn nhỏ thôi. Những cái tiêu bản như thế này thì đã được xử lý tất cả, từ da cho đến dầu ở trong xương rồi thịt, thì nó sẽ còn lại mỗi cái phần xương của đầu và của hàm dưới của một con chăn thôi này. Thì đối với cái tiêu bản này ấy, thì mình sẽ cho các bạn hiểu rõ hơn về cái cơ chế hoạt động của hàm của chăn ha. Thì như các bạn đã thấy này, thì răng chăn nó nằm ở tất cả xung quanh các cái khu vực mà các bạn nhìn thấy này. Nó sẽ có 2 hàm phía bên dưới và 4 hàm phía bên trên. Các bạn nhìn thấy thì các bạn sẽ thấy có 2 hàm hai bên này. Đây là các cái răng chính này, còn đây là hàm phụ này. Đây là cái hàm mà sẽ dùng để giữ con mồi lại, còn 2 cái hàm ở phía trước này sẽ là 2 cái hàm để kéo con mồi từ ngoài vào phía trong. Thì như các bạn thấy ở đây đó, trong cái sọ của con chăn này có hơn 120 chiếc răng. Lúc nãy mình có đếm sơ, nhưng mà cái số lượng nó lên đến hơn 120 chiếc rồi. Thì khi mà các bạn bị 120 cái răng này cắn găm vào trong da thì đó là một cái vấn đề cực kỳ lớn đối với các bạn, đúng không? Khi mà các bạn đi tiêm chủng vaccine ấy, đi tiêm chủng Covid ấy, các bạn chỉ có dùng một cái kim tiêm rất là nhỏ thôi, tiêm vào vai thì các bạn đã rất là đau rồi. Nhưng mà các bạn cùng một lúc các bạn bị 120 cái răng đâm vào trong da, vào trong thịt của các bạn,
Thì các bạn hình dung ra cái vấn đề nó lớn hơn rất là nhiều rồi đúng không? Còn kim tiêm thì rất là nhỏ, còn răng của chăn thì các bạn thấy rồi đó. Đây là một con chăn nhỏ thôi nha, con chăn này có trọng lượng khoảng từ 4 cho đến 5 kg. Mà cái số lượng răng và những chiếc răng nó đã to như thế này rồi, thì các bạn hình dung là đối với con chăn mà tấn công chú ở trong video ấy, nặng tới 5-60 kg, thì các bạn biết là có vấn đề đó rất là lớn đúng không? Vậy thì bây giờ mình sẽ xem là cái cơ chế và cái đặc tính của răng của con chăn nó như thế nào nha. Thì các bạn thấy này, tất cả hơn 120 cái răng nó được xếp liền với nhau và tất cả các cái răng nó đều hướng vào phía bên trong hết. Các bạn biết tại sao lại như vậy không? Tại vì ấy, khi mà con chăn nó săn mồi ấy, khi mà nó bắt được con mồi rồi thì cái việc mà nhả con mồi ra và để con mồi trốn thoát, đó là một cái sai lầm rất là lớn cho con chăn. Vì vậy nên trong điều kiện tự nhiên ấy, mẹ tự nhiên tạo ra rất là nhiều các cái cơ chế săn mồi và ngoạm và giữ con mồi để con mồi không thoát ra được. Đó là cái cơ chế bắt và giữ mồi của con chăn. Thì khi mà con chăn nó đã cắn được vào con mồi rồi ấy, thì đồng thời với hơn 120 chiếc răng như này được ghim vào con mồi, và chăn sẽ dùng toàn bộ cái chiều dài của cơ thể để mà quấn và siết để mà giữ cái con mồi đó lại cho đến khi con mồi chết, và sau đó chăn sẽ thực hiện nuốt con mồi vào. Và chăn và rắn nó có một cái điều đặc biệt đó, tức là hai cái hàm phía bên dưới, các bạn để ý này, các bạn sẽ thấy hai cái hàm này nó không có nối liền với nhau. Ví dụ như hàm của mình này thì nó sẽ là một cái hàm nối liền với nhau đúng không? Thì mình sẽ dùng răng để nghiền nát thức ăn. Còn đối với chăn rắn á, thì hai cái hàm này nó là hai cái hàm động, nó bóc tách với nhau luôn. Thì khi mà con mồi nó quá to so với cái trọng lượng cơ thể ấy, thì con chăn nó sẽ mở rộng cái hàm phía bên dưới ra để mà đưa cái con mồi vào phía bên trong. Và hai cái hàm này nó hoạt động rất là linh hoạt để mà kéo con mồi vào phía bên trong. Thì đó là cái cơ chế săn mồi và ăn mồi của con chăn. Khi mà hiểu rõ được cơ chế thì mình mới tìm được cái phương pháp làm sao để mà giải quyết cái vấn đề nó xảy ra khi mà bị chăn cắn. Thì bây giờ mình sẽ ví dụ cho các bạn thấy nha. Các bạn sẽ thấy khi mà con chăn nó táp vào tay của các bạn thì 120 cái răng nó sẽ nằm theo cái chiều hướng như thế này. Các bạn để ý này, đối với các cái răng mà nó đã ghim vào trong thịt các bạn và nó nằm xốc ngược vào phía trong như thế này này. Các bạn biết cái móc câu không? Nó sẽ có một cái ngạnh nó xốc ngược vào trong thì nó làm cho con cá không thể thoát ra khỏi cái móc câu được. Và ở đây mình có tới 120 cái ngạnh và còn nhiều hơn như thế nữa. Thì các bạn hình dung là đây là một cái vấn đề cực kỳ lớn rồi đúng không? Vậy thì bây giờ làm sao để xử lý được cái sự cố này? Các bạn có hình dung ra câu chuyện không? Các bạn có nghĩ ra được cái phương pháp nào để mà con chăn nó sẽ nhả tay các bạn ra không? Thường thì sẽ có một số các cái phương pháp, ví dụ như là ngâm con chăn vào trong nước. Nhưng vấn đề là khi mà con chăn nó đã săn mồi, nó đã hăng mồi rồi ấy, thì các bạn ngâm con chăn vào trong nước, con chăn nó cũng không thể nhả ra. Chỉ trừ khi nào mà con chăn nó không thở được nữa thì nó mới nhả. Mà các bạn biết chăn nín thở được ở dưới nước rất là tốt. Vì vậy nên là khi mà con chăn nó săn mồi ấy, cái cơ chế mà đóng cái lỗ khí quản của nó lại ấy, nó cũng diễn ra luôn. Vì vậy nên là nếu mà các bạn ngâm tay vào trong nước ấy, thì cái việc mà chịu đựng cái 120 cái răng ghim vào trong tay các bạn nó sẽ diễn ra trong nhiều phút. Nó rất là đau đúng không? Vậy thì bây giờ mình sẽ sử dụng một cái vật gì đấy để mình gạt tất cả các cái răng này cho nó xếp vào phía bên trong thì mình mới rút được tay ra đúng không? Mình mô phỏng cho các bạn coi nha. Đây là cái vấn đề mà mình đang gặp phải. Mình sẽ sử dụng một cái tấm nhựa plastic như thế này. Xong rồi mình đẩy xuôi theo chiều của các cái răng nó đang găm vào tay mình. Thì có phải là khi mà các cái răng, các cái ngạnh nó được xốc ngược vào thì mình sẽ dùng một cái tấm nhựa plastic này để mình kê vào giữa cái phần thịt và cái phần răng đúng không? Thì có phải bây giờ mình đã vô hiệu hóa được toàn bộ các cái răng ở phía bên trên rồi đúng không? Các bạn hình dung ra vấn đề không? Bây giờ mình có thể rút tay ra ở phía bên trên rồi, nhưng mà răng của chăn thì nó vẫn đang còn dính bên dưới đúng không? Thì mình sẽ dùng một cái miếng plastic khác để mà mình chặn vào phía bên dưới giống như phần bên trên này. Nhưng mà nó có một cái vấn đề khác. Trên lý thuyết thì là như vậy, nhưng mà nó có một cái vấn đề khác là khi mà các bạn bị một con chăn mà đang siết ấy, thì có phải là các bạn vừa bị con chăn siết và vừa bị cái cơ thể của con chăn quấn vào tay của các bạn đúng không? Và con chăn nó sẽ cố để nó kéo để cho các cái răng này xốc vào trong da. Tại vì đây là cái cơ chế săn mồi, các bạn đừng có nghĩ là con chăn nó cố gắng để nó làm hại các bạn, mà đây nó là một cái cơ chế săn mồi tự nhiên của con chăn thôi. Đó, vì vậy nên là khi mà hiểu được cái cơ chế, khi mà mình hiểu được cách giải quyết, còn cái quá trình thực thi ấy, tức là cái quá trình mà xử lý sự cố đó, nó là như thế nào ấy, thì nó phụ thuộc vào cái kỹ năng của các bạn
và các bạn phải chuẩn bị cho các cái tình huống đấy. Ví dụ như là khi các bạn nuôi rắn độc, các bạn sẽ phải chuẩn bị tâm lý cho cái việc mà bị rắn độc cắn. Khi các bạn nuôi chăn thì các bạn sẽ phải chuẩn bị tâm lý cho cái việc bị chăn cắn. Đó là cái điều hiển nhiên, đúng không? Khi mà các bạn là kỹ thuật viên, các bạn hiểu về điện thì các bạn sẽ phải hiểu làm sao để mà phòng tránh các cái tai nạn điện. Đó là ở cái sự hiểu biết của các bạn. Vì vậy nên là trước khi mà các bạn nuôi một cái loại vật nuôi gì ấy, thì các bạn phải tìm hiểu về cái hành vi, cái tập tính của cái loài động vật đó trước, để nó hạn chế xảy ra cái tai nạn khi mà mình làm việc với động vật. Và khi mà nó xảy ra tai nạn rồi thì mình sẽ làm thế nào để giải quyết được cái sự cố đó ha. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái cơ chế săn mồi và siết con mồi của con chăn như thế nào, để các bạn hình dung rõ hơn cái hành vi, cái tập tính của một con chăn khi mà nó săn mồi ha. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái cách thức săn mồi, cái hành vi săn mồi và cách hành vi siết mồi của con chăn ha. Mình sử dụng một cái găng tay chính hãng ở đây để bảo vệ tay của mình. Trên tay mình thì các bạn biết rồi ha. Thức ăn của chăn rắn. Ở đây mình có một con chăn gấm. Chăn gấm thì cái hành vi săn mồi của chăn gấm nó sẽ nguy hiểm hơn chăn đất. Về cái sự háu mồi thì mình thấy chăn gấm nó dữ hơn là chăn đất rất là nhiều. Và như lúc nãy mình nói đó, thì đối với con chăn mà 5-6 kg thì cái khoảng cách an toàn của các bạn là khoảng tầm hơn 1 mét. Tùy vào cái thể trạng, tùy vào cái trọng lượng của con chăn thì các bạn chọn cái khoảng cách an toàn cho nó phù hợp với lại cái điều kiện thực tế của các bạn nha. Con chăn nó đã bắt đầu nó đánh hơi được cái mùi của con mồi rồi các bạn. Thường thì chăn nó sẽ sử dụng hai cái giác quan để mà đánh giá được con mồi nó có ở xung quanh đó hay không. Đó là dùng cảm nhiệt và dùng lưỡi để đánh hơi cái mùi của con mồi. Con chăn nó đang xem là con mồi đó là con mồi gì đó các bạn. Chăn gấm thường tấn công rất là nhanh. Các bạn thấy không? Bây giờ mình sẽ nói về cái hành vi của con chăn để cho các bạn nghe nha. Đây là cái sự cố thực tế khi mà các bạn gặp phải khi mà các bạn bị một con chăn tấn công. Thay vì con chăn nó sẽ tấn công vào mình thì nó đang tấn công vào mồi, và mình đã được bảo vệ bởi một cái đôi găng tay chống rắn cắn chính hãng rồi ha. Thì các bạn thấy này, con chăn nó sẽ sử dụng cái đầu để mà cắn và giữ vào cái hàm răng, và chăn nó sẽ sử dụng toàn bộ cái cơ thể để mà ôm, để mà bó sát vào cái cơ thể của con mồi. Và có một cái vấn đề nữa, đó là chăn nó sẽ sử dụng đuôi hoặc là một phần của cơ thể để nó tạo ra các cái điểm tựa để mà nó giữ cái con mồi lại. Và khi mà các bạn bị chăn tấn công á, các bạn vùng vẫy á, thì nó đồng nghĩa với các bạn là con mồi và các bạn đang cố gắng vùng vẫy, và cái hành động đó của các bạn đồng nghĩa với cái việc mà sẽ làm cho con chăn nó bị kích thích hơn và nó sẽ bị hấp dẫn hơn bởi cái việc mà giãy giụa của bạn. Vì vậy nên là cái việc mà giằng co với con chăn nó sẽ làm cho cái tình trạng đó nó tồi tệ hơn nhé. Nếu các bạn mà bị chăn cắn thì các bạn cứ bình tĩnh, các bạn xử lý cái tình huống đó chứ. Mình đang bị nổi hết cả da gà lên rồi này. Tại vì khi mà đối diện với một con rắn độc á, mình không sợ. Nhưng mà khi đối diện với một con chăn á, thì mình hơi bị áp chế tinh thần. Tại như các bạn biết rồi đó, cái chuyên môn của mình là rắn độc, nên là khi mà mình tiếp xúc gần với một con rắn độc á, mình cảm thấy nó bình thường lắm. Nhưng mà khi mà mình tiếp xúc với một con chăn á, thì nó hơi làm mình bị ngợp. Tại vì cách đây khoảng 10 năm mình bị một cái tai nạn, đó là lúc đó
mình có một nhà người quen, có một con chăn nó bị xổng ra, và khi mà mình đến để mà mình bắt con chăn đó lại thì mình cũng bị vi phạm khoảng cách an toàn, và thế là con chăn nó tấn công vào tay mình và mình phải đi khâu rất là nhiều mũi. Máu me thì các bạn khỏi bàn luôn. Chăn khi mà chăn nó cắn thì máu rất là nhiều. Vì vậy nên là mình bị sợ về tiềm thức á. Sau này á, tất cả các loại chăn nhập ngoại về Việt Nam đó, và cả chăn gấm, chăn đất của Việt Nam nữa, khi mà nuôi á, thì mình cũng không có dám tiếp xúc kiểu như giống như mình đang tiếp xúc với một con rắn độc. Mình có một cái chút gì đó dè chừng đối với các cái con chăn. Mình thấy tay mình đang run này, các bạn thấy không? Tức là khi mà con chăn nó táp vào găng tay và nó siết như vậy, nó làm mình bị hoảng. Các bạn biết tại sao con chăn nó lại bỏ đi không? Tại vì mình đang cầm con mồi và mình không chịu nhả ra đó. Xong rồi mình còn nói chuyện với các bạn nữa, thành ra là con chăn nó bị cái việc này nó diễn ra không bình thường. Bình thường thì nó sẽ cắn con mồi và nó siết con mồi và nó giữ nguyên con mồi trong cái trạng thái đấy. Còn bây giờ thì nó bị đem ra ngoài và bị đèn chiếu vào nên là nó bỏ vào trong cái nó nằm được kìa. Chăn rắn rất là thông minh. Ok, thôi bây giờ mình bỏ con mồi con chăn vào đây đi ha, để mình cho các bạn xem cái vết răng. Tại vì lúc nãy cái máy game nó ở xa các bạn ấy, nên là các bạn không nghe thấy cái tiếng mà răng nó móc vào trong cái găng tay của mình, và các bạn không nghe thấy cái tiếng mà răng nó móc vào cái găng tay, nên là các bạn không nghe thấy. Còn mình thì mình nổi hết cả da gà lên luôn, nổi hết cả da gà da ốc lên luôn. Ok vậy ha, thì cái nội dung này mình truyền đạt cho các bạn hai ý. Đó là khi mà các bạn mà nuôi một cái loài động vật hoang dã nào đấy thì các bạn phải hiểu rõ về cái loài động vật hoang dã mà các bạn sẽ nuôi trong tương lai, để mà các bạn chuẩn bị cho những cái tình huống nguy hiểm cho các bạn mà nó xảy ra trong tương lai. Thứ hai đó là khi mà các bạn bị một con chăn tấn công thì các bạn sẽ có cái phương pháp để mà giải quyết cái sự cố đấy, làm sao để cho tay của các bạn nó không có bị rách nhiều nhất. Tại vì khi mà con chăn nó cắn và nó siết như vậy á, thì các cái răng đó nó sẽ kéo thành các cái vệt rất là dài, nó rất là nguy hiểm. Thì nó sẽ nguy hiểm cho bạn. Nếu mà nó bị đứt động mạch á, thì nó sẽ rất là nguy hiểm luôn. Vì vậy nên là khi mà các bạn đã biết được cái cách sơ cứu khi mà bị chăn tấn công rồi đó, thì các bạn sẽ đảm bảo an toàn cho mình hơn ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nội dung. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các nội dung tiếp theo. Bye bye. Bye bye bạn chăn nhé.